Hello, xin chào các bạn, chào mừng trở lại với chương trình chuyên mục trang trí nội thất của Nút Beauty Entertainment nha các bạn. Đó thì lần trước trong video lần trước mình cũng đã giới thiệu các bạn là cái rosette mà từ năm 1876 mà mình gắn lên trần nhà, để mà sau đó mình sẽ gắn treo cái đèn chùm lên đó các bạn. Thì cái đèn chùm đó, con mèo này đi xuống ngay, đi xuống, nó đi xuống. Xin lỗi các bạn nha, đó con mèo đi rồi. Đó thì bây giờ hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn là cái đèn chùm mà mình mới mua này các bạn. Đó thì mình sẽ gắn lên dưới cái rosette, các bạn sẽ thấy hiệu ứng nó cực kỳ đẹp. Đó thì xuống ngay. Đó các bạn, đây là cái đèn chùm mà mình mới mua các bạn. Đây thì chút nữa mình sẽ quay kỹ cho các bạn xem. Đó thì về mặt chất liệu thì cái đèn chùm này nó làm bằng kim loại mạ bạc các bạn, kim loại mạ bạc đó. Còn những cái phần này là những cái phần mà bằng, có một phần bằng thủy tinh, có một phần bằng pha lê các bạn. Đó bây giờ mình xuống nghe, mình đi ngay. Đó ok. Rồi cái giúp thành đèn chùm á, nói đến đèn chùm phải nói những cái hạt cườm mà lấp lánh ở trên cái đèn các bạn. Thì thường thường người phương Tây người ta sẽ treo những cái hạt này các bạn. Đó các bạn coi, mấy hạt này là bằng pha lê hết đó các bạn. Đó thì đó thì mình đó thôi mình sẽ quay cận cảnh cho các bạn xem. Mèo đây là cái đèn chùm nha các bạn. Đó anh thấy không, thì nó làm bằng kim loại mạ bạc các bạn. Thì các bạn xem hình thì các bạn thấy được là nó lúc mà treo lên nó như thế nào rồi đó. Thì chút nữa mình cũng sẽ treo lên rồi mình gắn một số đèn vào để các bạn xem. Đó đây các bạn thấy không. Đó thì phần này nó là kim loại mạ bạc các bạn. Đó còn phần phía dưới này thì phần này thì làm bằng thủy tinh. Rồi mấy cái hạt cườm này nè các bạn, đây mấy hạt cườm mình để bên đây nè. Đó các bạn thấy không, thì nó là bằng pha lê các bạn. Đó mấy hạt cườm này mình treo lên thì nó, các bạn sẽ thấy là cái hiệu ứng của cái đèn nó rất là đẹp. Đó rồi các bạn cũng có một phần nữa là ở đây nó có nhiều dụng cụ. Thì đó thì mình lấy ra mình để trong cái rổ này. Đi xuống mèo, đi xuống ngay. Đó là thì các bạn thấy đây, đó là một cái dây này các bạn. Dây này để làm chi, thí dụ bạn nào mà muốn mà cái nhà mà cao tầng á, nhà mà có mà cái trần nhà nó quá cao á, thì các bạn có thể lấy cái dây này bạn treo vô, rồi sau đó mình treo cái đèn lên trên, hiểu không. Đó các bạn, đó cậu này là bu lông ốp vít để mà gắn đèn vô, thì mình để hết ra đây để mà gắn đèn cho nó dễ. Đi xuống các bạn, con quỷ mèo nó quậy nữa các bạn, mà thấy không. Đi xuống ngay, đi xuống. Đó ok rồi các bạn. Đó thì tại sao mình mua cái đèn này á, thì cái đèn này á nó làm theo kiểu là kiểu baroque các bạn. Đó. Cái đèn này làm theo kiểu baroque. Thì các bạn thấy là cái năm cái cánh nó đối xứng, nó cái họa tiết nó hơi cầu kỳ, mà cái năm cánh nó đối xứng nhau thì nó là kiểu baroque các bạn, là kiểu 1700 mấy 1800 mấy đó. Thì các bạn cũng xem là cái gì quên rồi, cái họa tiết nó đơn giản hơn là cái đèn chùm mà hồi xưa của Pháp. Tại sao? Tại vì cái này nó là kiểu tân cổ điển các bạn, tức là nó cái kiểu mà nó cách tân rồi, chứ nó không có làm như là cái kiểu cổ điển hoàn toàn. Cổ điển hoàn toàn thì các bạn xem những cái hình đó các bạn sẽ thấy là nó rất là cầu kỳ, nó rất là cực kỳ phức tạp luôn. Nhưng mà cái kiểu phức tạp quá thì nó không hợp với lại cái người hiện đại, với lại nó cũng không hợp với lại cái tính cách của mình các bạn, đúng không. Phải cái vật liệu các bạn, cái vật liệu cái họa tiết thì các bạn phải trang trí theo tính cách của các bạn. Đó thì cái này nó có một cái nét cong dẹo huyền bí với các bạn, đó thì mình rất là thích. Đó thì cái vật liệu á, thì vật liệu
cái kim loại mạ bạc. Mình rất là thích bạc các bạn. Tại sao? Tại vì bạc á, nó là vật liệu mà để dùng để trị ma trị quỷ bên phương Tây quan niệm, chẳng hạn như là ma cà rồng thì phải cầm cái gậy bạc đâm vô nó mới chết bạn, hoặc là ma sói cũng vậy, cầm phải dùng gậy kiếm bạc đâm nó mới chết. Thì đó, thì bạc chính là một cái nguyên liệu trị ma trị quỷ. Mình cũng rất là thích cái pha lê, tại vì pha lê cũng là một nguyên liệu mà mang tính huyền bí, chẳng hạn như là quả cầu pha lê rồi để tiên tri này nọ, các bạn thấy không? Đó. Đó thì cái gì mà huyền bí thì mình rất là thích, bởi vậy mình mua những cái vật dụng nó có mang tính huyền bí chứ không phải là mang tính hoàng gia các bạn. Đó, giống như là nhà của pháp sư chứ không phải là nhà của nhà vua. Đó các bạn. Rồi, vậy bây giờ mình sẽ treo lên để các bạn xem là treo lên đối với cây rosette thì nó sẽ ra hiệu ứng như thế nào nha. Rồi các bạn, bây giờ mình cũng đã lắp xong được cái đèn này các bạn. Đó, thì mình đưa lên cho các bạn xem. Đó. Đây, toàn cảnh như các bạn. Thì mình nói trước là bóng đèn á, thì bóng đèn này là bóng đèn tạm thời thôi các bạn. Đó, tại vì bóng đèn mình comment nó chưa tới nên mình lấy tạm mấy bóng đèn này là bóng đèn bằng nhựa các bạn. Nên nó không được, chất lượng nó không được cao. Thì sau này sau khi bóng đèn bằng pha lê tới á, thì mình sẽ gắn bóng đèn bằng pha lê lên để cho các bạn xem nha các bạn. Đó, thì sẽ biết được là nó hay cái nào. Thì các bạn thấy cái rosette ở phía trên nó hiệu ứng với lại cái đèn ở phía dưới các bạn. Đó, nó cũng là rất là ngon lành nha các bạn. Đó, được không? Khá là chuẩn mực nha các bạn. Đó, thì cái đèn này mình mua ở một cái cửa hàng chuyên bán đèn, cũng đầu 1982 đến bây giờ là bao nhiêu năm rồi, tức là cũng 38 năm, 40 năm rồi các bạn. Đó, 40 năm rồi. Thì cửa hàng chuyên bán đèn gọi là Lorin Lumière các bạn. Đó là chuyên bán đèn theo kiểu cổ của Pháp các bạn, hay là kiểu mới, kiểu hiện đại luôn. Thì họ có nhiều 40 năm kinh nghiệm trong việc là làm đèn rồi các bạn. Đó. Màu bạc và màu pha lê, và cái pha lê nó đi kèm với nhau các bạn. Đó, nó tạo lên một cái nét gọi là cái nét huyền bí các bạn. Đó, giống như là ma pháp sư vậy mà, trong nhà của ma pháp sư vậy. Đó, thì mình gắn tạm 3 cái bóng đèn thôi bằng nhựa cho các bạn thông cảm. Thì sau này mà bóng đèn bằng pha lê tới thì mình sẽ gắn lên rồi đăng lên video tiếp theo cho bạn xem nha. Đó, thì mà mình khuyên các bạn là lúc mà mua thì cũng phải mua cái công ty nào nó chuyên làm đèn các bạn, chứ đừng có mua mấy công ty mà làm chung. Thì mấy công ty mà làm mà đồ nội thất chung thì nhiều khi họ không được có kinh nghiệm bằng công ty làm bằng đèn chuyên về đèn thôi các bạn. Đó, thì con này các bạn cũng biết là cái rosette ở phía trên mà để mà trên phía trên cái đèn đó các bạn, thì cái đó là cũng làm từ năm 1876 rồi các bạn. Đó, thì trong video phía trước đây thì mình đã có làm một video về cái rosette này rồi. Đó, thì làm hoàn toàn bằng thạch cao các bạn, chứ không phải là bằng nhựa nha. Đây là chỉ có mấy con đèn này bằng nhựa thôi, thì mình sẽ thay nó bằng những bóng đèn pha lê các bạn. Đó, còn đó thì các bạn thấy là về mặt chất liệu thì chỉ cần đưa cái chất liệu tốt vào thì nó sẽ đẹp lên thì các bạn, chứ còn mà đưa chất liệu xấu bằng nhựa này nọ thì nó cũng không đẹp gì. Đó, thì sau đó thì chọn bóng đèn thì phù hợp với lại cái phong cách của mình nha các bạn. Đó. Rồi vậy thôi ha. Rồi video sau thì mình sẽ giới thiệu các bạn là mấy cái bóng đèn bằng pha lê rồi gắn lên thì nó như thế nào nha các bạn. Rồi thì mời các bạn, nếu mà các bạn muốn mình sẽ làm lại hoàn toàn căn nhà, nên các bạn nếu các bạn muốn theo dõi thì cứ đợi các video sau ra rồi theo dõi nha các bạn. Thì thích thì subscribe này nọ nha. Ok rồi vậy thôi nha bạn.